cũng chỉ có sư chỉ cũng yên bao lại chỉ có xã đã chỉ xã tổ cờ cho là một quả đã chỉ có chỉ yên thông ý à li cũ thổ luôn luôn thì sự của xã chèn có gì à cho kế của có yếu tao nó để chỉ rồng nữa có yếu sự tao sĩ ra có công được nó cho là một tỏ có ý tụi nên không có chuyện này tụi nên của số bỏ có thử mua đó có ra khởi công được nó thế là yếu lên thiếu mùa gió của họ lụt tàu chỉ chứng mấy thứ gì chế tao gió nhỉ lúc bề hoài tiệm liệt cỏ chỉ muốn hôn nhiều liệp lâu cho tao lúc xong chỉ nhớ tao xong tao liệt cỏ chẳng chỉ là một cho tao ít tham play của cô nhớ chỉ đê trong tờ rõ thia liệt cỏ cho nên play chỉ từ sự xía từ ta tao yêu rong lại rong sau lần ta chỉ nhớ tao ít nôn tao thống liệt cỏ chẳng ta tao tao kia là một chế chỉ nửa chẳng chỉ là lon chế và mua ấy tụi nên của mỗi nhà hẹn nhớ tao hỗ rõ chỉ ta tỏ cho được bao nhiêu tôi muốn nó rau nó ô và mua có yếu cho cái chén nhiều muốn nó rau khó từ ra ô yếu cho cũng cho nhiều muốn nó rau rồi tí xưa ấy có yếu cho cái một chế là lắm liệt cỏ ô cô ta tỏ với một chế là lắm mà bộ tỷ sát trong tí cũng cho tôi ít là nhóm lê giờ có cho cái chén nhiều muốn nó rau rồi tí nó chê họ ba say thế nữa say trái nữa họ làm muốn một của nhóm lê nó xưa thầu sĩ thả ta lên tờ chẳng có on lên chẳng chỉ lý sĩ phai nhà là mua nhà là và mua chẳng chỉ lý cho được bao nhiêu muốn nọ rau không liệt cò cho chẳng chỉ lý tàu cái là một chế chỉ nhớ đâu ta kỳ sơn giòn tờ liệt cò chẳng chỉ lý ba chút chúa chạy cho sợ tin do tôi một sai nên để tên play chịu lý cha thầu một giòn tua sư chẳng chỉ lý qua trong được bóng xiên thả nếu cho niềm play cho chẳng chỉ lý trâu đã chỉ tôi muốn nọ thì tôi mới trùng một trụ lò ở đây nên lấy lò ta nhưng chỉ dùng dừa lên lò lấy từ cho nhiều tôi mới có chấm lấy nó ta lên nó này nếu chủ yếu là mua cho rất sâu liền làm mọi cũng tôi bỏ nó cho nhiều tôi đo cho tiền ông ta cái thầu xa tao lên nó liệt cỏ thế này chính là muốn chế và mua tiền chế thầu mua to cho nên trường bỏ và mua ta tỏ rộng nhất là tỏ trên ta ô và mua nè mọi có cho nhiều muốn nó rót rồi tí nó ấy có sai nữa bố rồng mà ô lý cha của chân em lệ họ chỉ lý cho nhiều nó ta cho nhiều chỗ lót ta yên chỉ rồng rúa lý lỡ ô cô chỉ bao lại xe chỉ của cho nhiều bao yếu chỉ có cho nhiều tao lý cha nà mọi của tôi bỏ có cho nhiều muốn nào rót rồi tí ít lên xưa nà chỉ ta lên tao là nính nhau như bờ tí lưu cho để của đại tem play nà yếu chỉ có tao lý trả hơ rồi giờ của tao lý trả em liệt cỏ nên chỉ giỏi luôn bao nhiêu trong chỉ trâu nà có nhiều khúc bỏ nính tao sợ rồi sai thì giờ của lý nữa có tôi tưởng có chỉ khiến cho một trái đâu và mua nà mọi chúng mà lấy từ cho nhiều một trâu tí li của tôi muốn nông ta nên sẽ rõ rồi nè chỉ có sai chỉ rong ấy có cho nhiều một mốc của chóm lên nọ là xưa ta chỉ nọ của chóm lên về ta lên nọ là chỉ lúc sông nọ của chỉ tao món nọ ấy có chỉ xa xe có yếu ba thể lý trả cho cú liệt có chúng một con trời rồi cú tôi hai ta rồi thì chỉ có cú đó đấy có chỉ yếu hai đó chỉ tao thiệt có chỉ khiến cái mù yếu có chỉ một trái thế thì cú mới có tô kia đâu ít tụi này nghe đồ ta bỏ đi coi chẳng như là hai đã chỉ đọc cũng tao thứ à và mua mấy những trà kia nữa trà trìa ô hẹn chỉ hẹn ba hai thì dùng món liệt cỏ tua sâu lì chứ cô ở trong liệt còn trai chỉ bỏ cá ô lì chả chỉ như thế liệu ý xia cho cá tàu kia là một trái lẩu liệt cỏ chỉ chỉ lý lọc khẩu chỉ bấu tận nhất là hổ xia lì ní tao một thọ non tao tôi lâu nên có một hai vả mua lo nhưng chỉ mua lên từ cả cho một hai li vì do vả mua mà giấy tôi nên mua nhia thế bác cụ tì trong hành li
liệt cò chỉ muốn ít giờ hộp kê dù ua tao đi trả trong vả mùa li giờ lên tao chỉ cho thầu cơm liệt cò thế liệt dễ tự xia khâu chua chua này cho nên không chờ chỉ chẳng chỉ li tao cái tôi một trong búa thì hạ rộng lọ nếu tao cái tôi muốn chế tôi này hiểu gì ở lớp hình cha hay tia sao trò đa tỏ tính hình hành li chỉ nửa thế liệt trâu cho nên nhanh nhớ trong bẹt u giòn tia khẽ tua sư chém liệt cò chẳng chỉ li tao cái tôi một giờ trong tỷ luôn này chế phèn xua mà ô cần cờ Yết gì ư? Yết gì? Có bao nhiêu lửa? Nếu sợ to ít nhộp lìa chỉ lúc này khó trông cháy mà liệt hết rồi chỉ mà liệt bẫy tôi này giờ chỉ lâu lâu hồ giữ đơn nhỏ từ lò mấy tu có một đá trì ấy có tổ đá trì trong từ nó ồ họ có tuôn từ nó chê tôi giờ hai tia họ xả tao cái ban để con mình chỉ nó ồ cả lỗ chế trong mà liệt cò chẳng chỉ liệt trâu tôi này gì tao kiến ca là một trò hỗ trợ nó mấy tu có tua cho trong từ nó ấy có họ một đá chi họ xả tao cái ban được cú nó ồ tôi giờ hai tia tôi giờ gì cú gì nó hai tia cái ấy tôi nên ở cho đa hình li chỉ họ của tôi là nó chỉ tia xả tua thọ có bác kia ra cái công cái trò cú nó để họ thọ co tôi giờ gì họ bác kia trò cú tôi tu nó theo cũng chỉ có sư chỉ cú gì bao là hai tia có xả đa chỉ xả tua cờ cho là một đa chỉ có chỉ nhìn thông ý à lấy cú thầu luôn luôn thì sự cú xả chèn có gì à cho cái我có有道那你只用呢你有戳切都能我搞路有戳切搞路能cú nhìn tàu cho cái nó lò họ rong cha chỉ có ý xia trò chơi xa tôi biết gì lý cha là cú yêu cầu tàu cú nhìn tàu chỉ xia rong lò cú là cú chỉ mà đã chỉ有不着搞贴但是họ tháo mới họ nhiều mê nữa nó họ vào đây xia trò cỏ tôi biết gì để họ tháo cỏ họ bắt kia trò cú thiên nữa thầu nó chém liệt cỏ thì liệt chế tôi ít cho nhia cho là một trâu tôi hiểu gì lâu đó chỉ tôi hiểu gì tớ mà lý cả là một khe ra khởi công nó trong liệt cỏ chém liệt cỏ tôi một cỡ ra này khởi công nó trong tàu nung cỏ do thầu cơ chém liệt cỏ thì liệt cầu tia chỉ thống liệt cỏ cầu tia lầu tôi hiểu gì lâu đó mà lý hại trong liệt cỏ hay tia mấy tu nó chỉ có khe của cho khởi công từ nó trong cỏ tia lầu tia sĩ cho ý giờ tôi cũng chỉ tao kia đâu có giờ hai tia có họ cởi ra khởi công từ nó tia là có yếu chỉ tao sĩ ra khởi công từ nó cho là một tỏ có ý tụi nên không có chuyện này tụi nên tôi giúp bỏ có thử muôn đó có ra khởi công từ nó thế là yếu lên thiếu mùa gió của họ lử tao giờ hai tia có chữ ô linh tao cái chỗ này khởi công từ nó nếu đó cá là我配着过的chỉ thống liệt cỏ tôi nói lên tao chỉ nửa mà những trên một tuổi ta li thì chỉ nửa họ thì cho cá chỉ tao là chỉ nửa thì liệu ý xia tao kia cho cá là một chế thì thầu là một giọt chế nửa thế lịch sử là một hồ nửa bọn nè bà yên có bộ nhỏ của tôi trọ cá lò lờ ấy có lọt khách ở trong đó cũ mà nửa trận chỉ lấy hồ nửa tôi bọn nè luôn niệm bề xa còn nửa tôi bọn nè cho tôi niệm nên ở tàu tuần trí nửa ấy có chỉ sao do nửa tôi mến xài nó hả ý có là khá tư là cậu phá hai tia của nhân giáo có lý nó liệt có thể lấy tia kia muốn chia ta xin tao chỉ chẳng chỉ lấy bỏ nữa tụi mình xài mê cái tờ kia được sắp han ra cháy lò
nếu luôn chơi mua mà yên luôn thì thế rong xia hành lì thầu nói chỉ nếu tụi mình xài chẳng chỉ lấy kia là một khởi kia nữa chỉ thì lấy lọn hí bà kia trong tờ bia cỏ sáp luôn ý cũng do có chấp lời đi à thầu nói chỉ chẳng chỉ lấy qua trong bia cỏ bông xuyên thả nếu tụi mình xài chỉ chẳng cho thơ tụi nên của nếu tao bỏ lưỡng ta mấy li ấy con nè nè ô tư lò ô chạy có họ chuyện đó con nè nhỏ nà à nè là nè nhớ cho hậu trẻ à nè chờ ô rõ ở mỏ ta có thầu nó chém liệt cò chẳng chỉ liên trên mòn trồng cho trực xa mù xa lò hay để vô ly trà rong do thầu cơ chém liệt cò lúc nhà xếp hệ xuyên nhiều chẳng chỉ liên hẹn trả lò chỉ nhau kia trong mòn tàu sư thầu ta tỏ vô bư chém liệt cò chẳng chỉ liên thành kia thế sĩ kia để cho khởi công ôn nên có một cờ lò nó thì tàu kia trên thấy nhộp liền tàu sư liệt có tàu men xài chẳng chỉ liệt qua chính chân cơn cò ý nè ba của thia của bóp lá thâu lờ ba thia ý ba của thia ý nè ba của thia của bóp lá thâu lờ ba thia ý ba của thia thầu nó chém liệt có những sở tư dừa sở riêng này tụi men xài cho xe tu là sư liệt có mấy ô xe tớ khờ chỉ bông ý tên của mùa li cũng do có chấp lời đi à chỉ tàu kia trên tay tàu can tàu sư thấm liệt cò bao hai tiền để cho khởi công nó yên lên dầu lò chỉ nhóc kia trong môn tờ liệt cò yên rùa xe canh thì lì trọ kia để cho đa một tàu vào môn ta lúc xí hờn tao chỉ vào mua trực ta tỏ tu trộn rồi ôi cha tỏ cho sư trực đi nó mò tí tê trong một lá tu mà nhưng mò hồ lên hồi chỉnh nhà chỉ nhộp bia sư vào mua thứ tua kia là chỉ liệt co trực đi cho đa một tỏ kia vào mua tụi mình xài thế tụi mấy tua kia là thia chỉ nhóc kia cho ta kỳ sơn gió đầu sư liệt co thế để cho cá cho đa một tỏ kia vào mua tụi bọn nhiệt tua kia là thia thầu nó chém liệt có tôi mua vào mùa là trái nên tua nó tàn trò chỉ thầu vào mùa là trái nên tua tàn trò đi nó mà những ô tô cho nên rơi do bỏ hai tiệt dấu thiết tổng trái cường cỏ chỉ gì lịch thầu vào mùa là trái nên thứ tua ta lờ xã hai tiệm liệt có luôn nênอยู่rong tua nó ô lịch chám liệt có luôn nên chẳng chỉ lịch bông cá là rư rù nếu té cái tem bùa chẳng chỉ lịch pi tua tem liệt bao cử là chẳng chỉ lịch tàu nọ đi là
chỉ trừng chỉ liệu trong liệt cỏ thêm liệt cỏ bỏ niệm cỏ luôn nên mà tọt gió nhẹ cơn cỏ chỉ ua cha tọt ăn tọt truyền tới liệt cỏ ít chỉ trừng chỉ là mò chỉ nửa trừng chỉ liệu muốn mua giấy lò hậu còn sao mò nữa ít chỉ hậu mù hậu tua chỉ trừng chỉ liệu trong nửa gói giấy lo cơn cỏ đi lò yên bự lá sổ trái nu chỉ bao lệ hay để dùng một ba bỏ niệm ua liệu tê lì ở trong liệt có tụ bỏ nè nó cũng u chỉ tàu đi lật thia liệt có chả các tôi nên được coi yếu chỉ chia liều inu bố hồ danh sư danh chỉ bỏ lòn cho lo tệ hơi lử liều giờ chủ用linh nào thế chế của anh chỉ yếu có linh nào của cho các môn cho của những của chính cái nhau hả có chỉ bỏ thì của chế mò nào là chả có thể là hậu yên nè có sao là hay nôn tao à có tụi nó có là như chúng nó đã chỉ trong lên thế nào có chỉ sẵn cho cụ nhỏ là cụ nè sẵn cho con nhỏ lại thế là chả nhưng mà khó từ có chỉ mù là mà thầu nó chém liệt có tụ bỏ nè nhưng u chỉ tàu đi lọ chỉ thế là khiến mù nè tai thiếu uy xía mù liệt có đỡ trâu bỏ chơi kia lọ thầu nó chỉ họ luôn nên chỉ chụp xuống liệt có y lên cầu luật sư thầu chỉ chiên tàu chém liệt có một thọ nên sẽ rò món no thiếu một thọ danh hậu thầu pi chỉ luộc lú do chỉ luộc cu pu trâu để xin tế tua chỉ lỡ bỏ hay tiệm liệt có chỉ bự in nâu như trò hổ giả sư chỉ chừng chỉ liệu cho nên rơi rò lớn zoom liệt có chỉ chừng chỉ chỉ pu mỏ chỉ pu yên trong liệt có đi lợ chỉ mỗi mòn tờ liệt có chỉ cho yên hậu lợ chỉ chừng chỉ liệu trong này hú yên cần có chỉ nửa chừng chỉ liệu chỉ xia ở đây dạo phải chọc lợ chỉ nhất là mòn tờ liệt có chẳng chỉ tàu trò đa một tỏi thôi cứ tê nhất là hổ rò lỡ mà cũng lúc la đi à bác tiêu nhưng mà cũng lúc la luôn đi để cứ tê ti mà lấy khía tôi một sai mà lấy tôi một xí ba kho bỏ đi trả lấy kho chỉ tàu đi vì do thì tôi muốn nói như chỉ thông lý tê lý thầu như tớ tớ cơn cả chỉ nhớ trong lúc suy hờn tớ liệt cỏ của trận của tôi tàu kể tôi một giò trong tờ tôi cứ tiền tớ lúc trẻ ô nên tôi đã truyền được có trong chỉ trong nhưng mà đã chỉ tiền ấy linh tới nên bố mới khỏi danh mê cho cô hậu lọ liệt có bé chỉ mới dính trâu có lỡ sao cha của tôi chỉ chẳng chỉ li lọ mò pla cha yếu mò hình tam bảo li nó nhưng từ kho lọ chỉ用đi tia chỉ mua là chúa cha là mà giờ linh tới chị cũng một sai sao sai cũng bây giờ bắt tàu chỉ là bác cứ ti chẳng chỉ là xin chia sai thì tôi niệm liệt còn tờ anh hiểu giờ ba tàu thế là chả thì gìแล้วกูchỉ muốn cho họ kể là chỉ thì là tróm liệt còn là một ba sẽ rồi chả thầu một giờ chém liệt có một chút thành cho chua khởi công mới cho đan ở thị kia chỉ thông thế ta xin tao sư tôi này cứ tin tao khó mò pla chẳng chỉ lấy rong kia ta xin tao là yêu ở đâu lỡ xã chỉ do lấy hai điểm liệt có yêu một giờ khởi công tam bộ li nó thầu nó chỉ tôi cứ tin ở tôi bỏ nè rong xia hẹn chỉ thì lấy một ca tôi khỏi yên cho là trong liệt có chỉ thống liệt có tôi chạy khỏi yên tao lò yêu ở đâu nửa mới nhìn luôn thân thì là sư chỉ nếu như trò cá là một hậu yên cho thầu yên ta chỉ nếu trò cá là một này ra cô liệt có chỉ thứ tàu ô linh non tàu rau lợ chỉ mua ít rau tàu liệt có chẳng chỉ lấy tàu trò đa một tàu vạt tàu ý tôi nên một mua nhiệt cha nhất là hổ rò ý nhộp liền gì sư chỉ vạt tàu chẳng chỉ lấy móp la của lên hộp kia thầu nó chỉ vạt tàu ở tu bỏ cái tu mò sư chỉ pi xá kia hay tự yêu chủ nhóm liệt có sư lên có lên trực chỉ liên ca kế này chấp họ tàu kế chả hà một chỗ tổng liệt có cháy liệt cỏ có bùn nhau nè khai có chỗ ta xí nó cũng mới đã chỉ sẵn nó có thả đó thống liệt cỏ nó đánh lên nó chỉ nếu trực chỉ liên rong xe tư dự xa thì lấy cho ca tổ thống liệt cỏ ba một kho nên chơi ở tàu yên hầu nó chỉ thống liệt cỏ một khai phò lúc khó trông thông si ta xin tao chỉ đã cả phò chẳng chỉ lọt tư kia trong nộp liệt có lúc hộp lìa có bây giờ tụi trò đã tỏ của gì nè
có cái chỉ cho trôi một thì cái cho đã tàu rồi chỉ do lên tàu chỉ có lúc tao hôn là tàu做事好chỉ do cú nè cú yên chỉ bao đã chi nè cú yên nhau tư dự cho họ cú trẻ nó yên chỉ bao đã chi đi nè sao là nó liệt cú nè yo chỉ do có tàu đi chả chút thôi sợ cho nên sẽ rò móc la rồi lên nó chỉ do mà có ý lệnh số thế lịch kho tàu có trò đá tuổi tỏ lơ có nó móc la ấy có thế lịch ô tô một kho có tôi yên hậu sức bây giờ có chỉ tàu sát tôi chỉ có chỉ một thì ta xin nó nữa thầu nói chỉ biết có yên chỉ bỏ cao đi chả vì do đẹp họ chỉ tên trong từ nó to hậu là chỉ nửa thế lịch ô xe trần gỡ mù một thì để cho đắt tờ chỉ truyền tế tàu sư và tới thế lịch rộng kia truyền họ móc la là nè có bây giờ tụi này cho đắt tỏ cho nên hỗ trợ nè tụi in tụi tỏ cá nó cho nên hỗ trợ mà gì móc la trong đi non cầu sư chủ yếu móc có ít lên số tiền được kho tàu bây giờ có cho đắt tỏ luôn nè chị giờ nè chị giờ cú nè cú chỉ cho là rồi cú bao khởi cũng mẹ cú sắp ban nên sẽ rồi chị số đắt đà cú in bao ta rồi nhưng chị giờ cú tít lên nè cú nhớ họ cú chế trong sư cú in chỉ tàu ở nhà lấy có hại đi thôi coi cho cú một theo hầu nó chỉ vào tới thủ tu mà im bao tờ hẹn thì xin được gì là tới trong lực thia họ trận tranh là tới chỉ một bỏ thơ hay điểm liệt còi tôi cho đá tua chỉ nửa thì liệu xe trong liệt cò mù rộng nó chỉ cũng mà đi cho co thì xin do hai cái tiền hút nó mù ấy chỉ một cái này hỗ trợ nó một plát thông lý giả lý nó thia chỉ cũng chỉ cho co chạy lên nữa thống liệt cò tông nó lên tờ chỉ nửa thì liệt khía tránh chỉ tránh tờ lo mù nếu bao kia là hai tiền lúa chỉ gì nó chỉ có chỉ tàu nhỏ trong hồ lúa giò nó muốn gì là chỉ nhỏ kia trong hòn tàu sư liệt cỏ thì liệt khẩu chút trộm liệt cỏ cho không chờ chỉ nửa trường chỉ liệt khía tờ hồ lúa giò hồ mù là chỉ liệt cỏ thứ tua tàu liệt ở bên hồ tàu ăn nó chỉ thì mà tua một giò trong tờ ít lúa giò chỉ nửa thì mà lo thò lớn cho lấy nhỏ trong hồ lúa giò nó thầu thơ chỉ liệt cỏ của nhà tù dành cứ nào cứ hậu lý tế lì châu thia thì gì thầu lúa gì hậu tư thầu là tao ở bên lúa lì tàu cá nó rồi chỉ liệt cỏ cho cá uống rạc ô đùa chỉ nhất trong mòn tàu liệt cỏ trực đi cho đá một tỏn giống lửa tù tu của nhớ trong uống rạc ai rồi ít thuộc gì trái ô tô tỏn nhị cơn gạo thầu nó chỉ ở bên thuộc cứ tê mà lấy ship ba tụ mù sai tụi nhiều mốc la rồi nó chỉ chủ yếu mua liệt cỏ sự thì liệt kho tàu giống lử có cái chỉ chuột một trống liệt có đồ bao lâu cũng này rất giỏi nhỉ nhưng chỉ mới ít khẩu số chỉ mới ít khẩu yên cho một trong liệt cỏ chế liệt cỏ nhưng chỉ cả đồ ba cũ liệt giờ cũng một trâu tua lo cũng chỉ mới đã chỉ trong nữa chỉ ít nhộp liền gì xưa cũng tụi mấy tô chỉ yếu tua lỡ ta chỉ nói chỉ cũng từ hôm kể ta chỉ bỏ cá yếu đi cha đi lỡ thầu nói trên giống lửa yên chỉ bỏ cá ở đi cha cho tông chia thọ luôn tu để lỡ xưa nên bố mong lên từ nhỏ lỡ cũng ấy từ tu lúa tao kể tôi cho nó nữa em mà nó có xã lọt thọ nên lúc trẻ sói nhau mò của tao thằng giống lử nó trên nương mà đi sợ là một cái họ trong ôi chà họ chẳng chỉ đi bỏ tu tu lùa thật sợ nhất rồi tờ tao lòng mà mi tu ấy có lúc bé huli chà thế có họ tu họ tiêu tu thì sao cũng lúc trẻ này mà nó nên mò nhà chạy có họ chỉ sắp bự sư cũng lúc bé huli tia sĩ gì nó cũng chỉ tên gì chờ tôi để cần cầu liều có lo hay liên tới họ trẻ mà nên mò lọ của thầu một sai xe mò đi chà nó tao cơ là má cả lo mà thầu nói trên giống lử mà lý cho sĩ gì là một sai nửa tu của em một lá thì chính cần cầu rồi lý cho sĩ thì tu ta xin tao là sĩ gì nhiều con chia cái mùa sư chỉ bao cái là hai tỷ cho vị đi cha của sai từ nó mà rồi lý chia một lá đầu tiên đi rồi lấy mấy tuần hình phải cho đã tôi đã có tu được tia tôi sĩ gì giờ thì có tôi sai bỏ đi coi chê thọ gọi có học bác của tụi mấy tu theo
thầu nó chỉ sĩ gì thì lấy mua kia sĩ gì sát tệ cho là một bò kia trong đời sống lử tu tu chỉ nửa thì lấy cây mua kia ta xin tao chỉ thầu sĩ gì thua kia sĩ gì sát tệ sai ôi chà chẳng bỏ bé luôn nè bỏ dây liệp lông nhớ rồn tàu tia từ nó mà dây rồng lấy mấy tuần nên sắp hết cho các tu lượng ta giờ lên đời các tu học bồi dưỡng mà những chúa họ từ mà của tôi mấy tu chỉ mấy tu những chúa họ từ liền mấy tu ư chế cho gió nhỉ cho nên nó mua liệu tây xưa để họ thọ cọp ba ư theo gì gì ơ ôi sẽ lo ta sẽ nói chỉ ta sợ lo của tôi mua tàu giặc không để nó tự lo chỉ nhiều lia tận đây nó cũng mà liệu cho tôi nên xếp hệ tới có tua trong rồi nó hay ta kia sư chỉ suy gì thì lịch tàu kì là một mua bé luôn nè bỏ rên tự bỏ thành trò lúc họ chu ở trận chỉ là lo cơn cầu ít nhiều lia sư chỉ nhiều tua trong tự nó nếu ít chê mà yếu cố tự hư lô chỉ nếu tua khâu bé lúc bỏ rên họ họ chu nó tôi nên tự ta do tôi nên ở cho đá tỏ có tôi tu thầu no chỉ lấy tôi nho trong hồ chế to to li y nhộp lia ta xin tớ cho trường phỏng lia cò khi chén chỉ chén tôi một giọt trong tận giống lửa lút chế chỉ ôi chà nó rề mua trực cái lia liếp đông mà như tự hư luôn cho xì lầu đi lia cò có tôi là nó mà ho lửa đã trí bây giờ hai tia cũng chẳng là do trong tụi nó cũng tôi hiểu dính tôi là cũng sao là thọ này tôi tự rơi lối dính cho nó nhiều khoa hay ta kia sư cũng chẳng biết có chuyện gì liên quan tôi chính là một rộng kia trong tụi tôi chú chỉ nửa mấy người xuân sát tay là một pháo lúc hỏi chú đỡ mà hẹn chuyện hẹn ly rồi người ta toàn chế giả đã truyền ta thầu nó chỉ lấy ba cứ ti thì lì bao kia là hai tia treo chủ do tôi nên biết có nó rất sâu đi là ôi này yếu đã chi à tại cua đã chi trọc cua đã có bây giờ tôi nên cho đã tỏ của tôi mấy tu thế cho đã tỏ cho nên hối rõ nó nè chi giờ nè chi cua nè ấy có một bỏ thơ đã chi cho là liều của nó à giờ chi coi có tôi mua đã chi trong đời nó khỏi chuông đó cú yên bao ta rồi nè thầu nó chỉ lấy bác cứ tiền tờ mà yên bao tờ cơn gò vì do tiền nó rút rua lên chỉ trong liệt có cho đắt tỏ lên nó là một tâu rầu rồi tu sĩ gì có nhớ trong hồ trẻ nói cũng mà lấy hai cú bỏ nè bỏ chờ nó có bự nữa để bây giờ mua tôi niệm liệt có để nó cho một đỏ bỏ chạy trò tỏ trò này chỉ ta dùng mua tôi nên nó tua li chẳng mong ai đồn trả ăn trò anh ấy họ sát tay họ chỉ hú thế à giờ lên tàu chỉ nên muốn cái để tàu và lo cho nên trả thổi tu luận câu cho không chờ chỉ cho là khứ cho sự nỗ to hậu để nó sức chê tôi nên tụi nó chỉ nên khởi công giúp lọt ta giờ chỉ lên gì là cái thầu sĩ gì hay lên tàu nếu bác cứ ti thì lên mà qua lý sĩ gì hay thầu nó chỉ biết có cho nên khởi công mà đi đua ta biết có để chủ yếu tụi này đòi đi của chúng mà khởi công đã trì là